Chào cả nhà. Đây, hôm nay cho gái Pepsi ăn cải cho con gái nó ngủ rồi. Trời ơi, con gái nó nằm nó ngủ cái kiểu gì không hiểu luôn. Con gái ơi, gái Pepsi ơi, ngủ cái kiểu gì vậy trời. Cho con gái Pepsi ăn cải. Ăn cải con mắt thì nhắm biêu, nằm ăn luôn. Cái tội đó không? Đói lắm à. Trời ơi, đứa con gái nào à. Lâu lắm mà cả nhà không có xem con gái Pepsi. Gái Pepsi ăn cải, nằm ăn cứ thế luôn. Nó rất là dễ ăn ha. Trồng cải đây nha. Hái rửa sạch vô ăn. Ăn cải bánh mì không được. Ăn cưng lắm. Đâu à? Ăn không mở mắt nổi luôn trời. Tội dữ à. Tắm rửa sạch sẽ không ngồi nổi luôn hả Pepsi, nằm ăn luôn hả trời. Sóc ăn rau làm như bò ăn cỏ. Nó nắm hai lá cải nàng thấy thường lắm, nó ăn mà nó ngủ. Hôm nay được con rau. Thấy tội dữ rồi ta. Nó nằm vậy nè. Nó nằm ngửa. Thấy gớm không? Nằm ngửa ăn rau. Cái giống này nó nằm ngửa không? Có đứa gái nào mà nằm kiểu về thức ăn không ngồi nổi luôn, nằm ăn luôn. Quỳ khá sát luôn, khá gần luôn. Miệng dài á. Ai mà nuôi một em vậy là cưng chết luôn. Cưng xỉu luôn trời. Mà nhắm mắt rất từ đó. Bữa nay thấy thương đó. Ai vậy? Thương đó không? Buồn ngủ quá. Buồn ngủ. Nổ không nổi luôn hả Pepsi? Không ngồi nổi luôn. Mấy giờ? Gần 9 giờ. Mở mắt hết lên luôn. Hết ngay nổi luôn hả? Trời tội dữ vậy trời. Mẹ ăn nữa không?
Đây nó buồn ngủ quá, ngủ rồi. Ướt nhẹ mày. Cái tướng nằm. Trời ơi, cái tướng nằm thiệt. Này có nằm ngủ. Ngủ như con chú luôn. Ra ướt nhẹ hết trơn. Đứa con gái nào mà nằm ngủ, ngủ mà nằm bệnh, mình hết ra. Đặc cư con gái hư, con gái hư, con gái hư ơi là con gái hư. Trời ơi, buồn ngủ, ngủ dữ vậy. Thức nổi luôn hả? Thua luôn. Cưng quá đi. Chắc hơn nữa. Không dậy nổi luôn. Nội ơi, bó tay bài luôn. Bó tay Pepsi rồi. Pepsi ơi, ai sợ Pepsi luôn quá. Nằm cái gớm không. Mấy ba cái nhà nha. Ai thích trang ngày vừa mình vui thì hãy đăng ký ủng hộ cho mình một like nha cả nhà. Đây có đứa con gái nào nó ngủ kiểu này không, ngủ gì mà ngủ ngơ nhá, mà sao cái răng nó vàng khè, cái răng nó vàng khè. Hai cái trước nó vàng khè. Cái răng nó vàng. Ngộ ghê ha. Nó ngủ là muốn làm gì làm. Trời ơi, con gái kìa. Con gái hư. Không cựa quậy nổi luôn. Khủng khiếp.